Lặp một loạt. Bé. Đọc như thế còn lâu, nên còn phải đánh vần còn lâu. Đánh vần xong đọc còn nhanh hơn. Bé em bé sắc bé. Bé em bé sắc bé. Gỗ cô. Bé em bé sắc bé. Vẽ cờ. À, cái này ở trong sách tiếng Việt cũng có. Nói đi. Bé vẽ cờ. Cái chữ này thôi. Vẽ. Được rồi. Vừa em bé ngã vẽ. Cỡ cơm cờ. Đọc cả xong này á. Bé vẽ cô, bé vẽ cờ. Nghĩ là thua. Không phải là đọc. Ở trong sách tiếng Việt người ta cũng hơi nhìn. Nhưng mà để học thuộc chứ không phải là đọc. Em đọc được đấy, vừa rồi em đọc được đấy. Đấy là nhọc thuộc. Học thuộc rồi. Thuộc chứ không phải là đọc. Bây giờ lấy phải đọc mới đúng. Y. Y. À. B I B B E B B V. Đấy, anh đi dạy nhí thế là vừa đấy. B A. Chuẩn bị vào lớp 1 đấy. L O lô ba lô. B A vo hỏi vò. B I B sức bí vò bí. B I B lặng bị. L O lô nặng lộ bị lộ. L O lo nặng lo. G O kho mịt cò. G A ca mịt cà lọ cà. V A va L I li va li. Bé bi bé bé sắc bé. B I bi G O kho. H H E he huyền hề. Cà không được đọc lại, không được đọc lại, thế là mới thua, nó mới biết được, đúng, chứ đọc theo cái chữ. Bà hỏi cả, bà ai miền bà, bà uôn sắc bố, bé bé sắc bé, đi, đợi đi, hỏi ờ, người em lên huyền lề, hỏi em hay huyền hề, cả, bà, bố, bé đi ở lề hè. O D L A la sắc lá. M E me lá mây. N O nô L E lê nặng lê nô lê. Thế sao chữ ăn lại là non nê? Lô nê. Biết rồi nhưng mà chữ ăn mà lại non nê được. Đấy. M I mi huyền mì b a ba huyền bò mì bò. Để bố bảo là chưa ăn thì không no nê được. Nên người ta chưa biết là ăn cơm. Thì không cần. À, ăn cơm. Ăn có chữ n và có cả chữ m. Thế nhưng người ta không công nhận. Thế à? B o vô hắc b ở n o nô huyền nô. À không, h o hô huyền hô. Là bố. Bố và bé nụ đi cano ở hồ. Cái hồ đấy. Đi cano ở hồ đúng không? No, no, no. Hồ Tây. Thêm chữ Tây vào thì hay đấy. Hồ Tây thì hay đấy. Gỡ ca huyền cò. Bố vô sắc bố và ác vác huyền và. Gỡ ca huyền cò. Mở em mê nặng mẹ. Mở o mò huyền mò. Gỡ ca sắc cá. Đừng cúi sát thế. Có cò bố và mẹ cò mẹ mò cá. Mẹ không mò cá. Thế sao vào mẹ mò cá? Không phải là cò đâu. À, đây là đọc để biết vần thôi. Cò đấy. Cò kìa. Tưởng là mẹ cò, mẹ con cò chứ không phải giờ. Mẹ hồng. Giờ. Rồi, cảm ơn. Giờ.